So today we're going to be looking at how to read the ditties and the phonics books. This is a follow-on from the previous 2 coffee mornings which have been in school, where we looked at the actual phonics and how to pronounce them and how to do certain activities at home. Ngày hôm nay thì mục tiêu của buổi cà phê đó là sẽ tập trung vào bài đọc và sách tập đọc, là phần tiếp theo trong 2 buổi cà phê sáng trước đó mà chúng tôi đã thực hiện ở trường. Okay, so our aims, basically we want you to be able to have the skills to read with your child at home, and we obviously want them to read confidently, but also enjoy their reading. Mục tiêu của buổi cà phê của chúng tôi ngày hôm nay muốn hỗ trợ quý phụ huynh với những cái kỹ thuật có thể giúp các bé đọc được những bài đọc cũng như sách tập đọc ở nhà được tốt hơn. Đồng thời là chúng ta có thể hỗ trợ các em khi các em học âm vần ở nhà. So the most important part of this webinar is that we want to show you some of the techniques that we use to support your children in school that you can also use at home. Chúng tôi cũng sẽ trình bày qua những phương pháp chúng tôi sử dụng ở trên lớp để quý phụ huynh có thể sử dụng một số phương pháp đó ở nhà khi cùng học âm vần với các bé. Okay, so this is a review of what we looked at in the previous 2 coffee mornings. There are 2 key terminologies that we use when doing phonics. The first is Fred talk. You can see our little friend Fred on the left there, and Fred fingers. Chúng tôi cũng xin muốn được nói qua lại 2 điều mà chúng tôi đã đề cập đến trong 2 buổi cà phê sáng ở lần trước. Thứ nhất đó là về việc sử dụng Fred. Thứ hai đó là về việc sử dụng ngón tay của Fred để các bé có thể đánh vần và viết. So just a reminder, or for those that weren't here during the coffee mornings, Fred talk is when we break down the word into the sounds of that word. So if you say to your child, let's try that in Fred talk. For the example of Matt, they would then say at. Về thuật ngữ Fred thì chúng tôi cũng xin nhắc lại, đây là cái cách mà chúng ta đánh vần, có nghĩa là chúng ta sẽ cho các bé chia nhỏ ra trong một cái từ đó có bao nhiêu vần để giúp các bé có thể đánh vần và đọc được chính xác hơn. And then we also use Fred fingers. This is more when we are writing. So perhaps your child has a sheet, which we will look at later, and they want to write some of the words. When they have that word, they can break it down into the sounds using their fingers. So in the example, you can see Matt, we have a sound on each of the fingers. Về thuật ngữ những ngón tay của Fred thì chúng tôi sử dụng trong lúc giúp các bé viết những cái từ mới. Ví dụ trên màn hình các anh chị có thể nhìn thấy một từ thì gồm các vần ghép lại với nhau, thì cái cách dùng ngón tay sẽ giúp các bé biết được từ đó hay chữ đó bao gồm những vần nào để các bé có thể viết được chính xác hơn. Okay, so when a child joins us at BVIS, but also at the end of each term, we do an assessment. This is just to give you an idea of how we do it. We basically get the child to read the sounds of the letters, and then we try to get them to blend the words. If they struggle to make any of the initial sounds of the alphabet, they would be in an A or a B. If they're more confident, which we would hope they are by year 2, end of year 2, and in year 3, they would be an I or a J in English. In Vietnamese, this is slightly different, so I'll let Miss Ha tell you about that. Trên màn hình thì các anh chị có thể nhìn thấy đây là một cái bài kiểm tra âm vần chúng tôi sử dụng cho các bé mới vào học ở trường cũng như là sau mỗi học kỳ. Bài kiểm tra về bên tiếng Anh thì chúng tôi có từ A đến J. Tùy theo khả năng đọc của các bé mà các bé có thể được sắp vào các nhóm A, B hoặc là ở những nhóm cao hơn ở phần dưới. Đối với tiếng Việt thì chúng tôi có các cột từ A tới Y, bởi vì bên tiếng Việt chúng tôi có nhiều vần hơn và cách sắp nhóm và kiểm tra các bé cũng tương tự như bên tiếng Anh. Okay, so for children that particularly in F3 or year 1 when they join us, but it does happen for some children that haven't done phonics in year 2 and year 3. They start with
these very basic sheets of the letter, and we'll go through how to use this sheet and also something called word time. Đối với các học sinh lớp F1 hoặc là lớp 1 hoặc là những bé mới vào của lớp 2, lớp 3 thì chúng tôi sử dụng phiếu bài tập này để giúp các bé học trong lúc học âm vần. So, if your child receives this sheet, they are basically learning the sounds of the alphabet, and we call this is the set 1 sound. So if you came to the school 2 weeks ago, we would have been doing these sounds. So this is the sheet that they will get as a homework. Trên màn hình các anh chị có thể nhìn thấy đây là phiếu bài tập của các bé đang học set 1. Nếu anh chị có tham gia buổi cà phê sáng cách đây 2 tuần thì các anh chị có thể biết được qua set 1. So the first part of this sheet is you can see the little G at the top with a girl inside. So your child would have learnt this in class and they would see that picture, and in this instance they would say good, good, good girl. Ở phần đầu của phiếu bài tập này các anh chị có thể nhìn thấy âm G như thầy Ben vừa đọc và có hình cô gái thì các bé sẽ đọc giống như thầy Ben cũng vừa phát âm. So this is just to give them an association. The picture helps them understand what the sound is. Phần hình này sẽ giúp cho các bé mường tượng ra được âm thanh và cũng như cách viết của từ hoặc là âm các bé đã học. So then the next part is they just see the letter and they should be able to say good. Phần tiếp theo thì các bé sẽ thấy cách viết của âm vần này và các bé sẽ đọc G. So then once they've done that twice, they move to the picture, and you'll see at the bottom of the slide here that we've given the picture with the English word and the Vietnamese, just to help you should your child struggle to say what that word is. Ở hàng phía dưới thì các anh chị có thể nhìn thấy phần hình này thì chúng tôi sẽ có phần ghi chú tiếng Anh và cả tiếng Việt. So in this case, your child would say good, good, good girl and good, good, good goat. Yeah. Thì các bé sẽ phát âm theo cái từ có ghi ở phía dưới. So once they've done that speaking, we move on to the writing, and with the writing, every time they trace the letter, we want them to say the sound G. Đến phần viết, khi đồ lên con chữ thì chúng tôi muốn các bé là vừa đồ lên con chữ vừa đọc âm G. And then they have some opportunity to write some more G's in this box, and again when they write it, we encourage them to say the sound G. Và ở ô cuối cùng các anh chị có thể nhìn thấy đây là phần để giúp cho các bé luyện tập viết âm G, và trong lúc viết thì chúng tôi cũng yêu cầu các bé là có thể đọc lại âm này. And we do encourage you to sign at the bottom of the page. You can see it on the right hand side, because that shows that you've done that together with your child. Chúng tôi cũng muốn quý phụ huynh có thể là ký tên của mình ở góc phải của phiếu bài tập để xác nhận là rằng mình đã làm hoạt động học cùng với con em của mình ở nhà. Okay, so that's what they'll get when they start phonics. Moving on from that, the next kind of homework that they would get is a ditty. Một phiếu bài tập tiếp theo mà các bé cũng sẽ nhận được đó là bài ditty, trong tiếng Anh, tiếng Việt chúng tôi sẽ gọi đó là bài luyện đọc. So as Ms. Ha just said, this is in English and in Vietnamese, and we're just going to take you through how to do this with your child at home as well. Bây giờ thì chúng tôi sẽ nói qua phần hướng dẫn về cái cách các anh chị có thể cho bé thực hiện hoạt động này ở nhà như thế nào ạ? Okay, so first of all, you've got your speed sounds at the top. Your child would have learned all of these sounds with their teacher before they get this as a homework. Ở cái hàng đầu tiên các anh chị cũng nhìn thấy đây là những vần, âm vần các bé đã được học với các thầy cô ở trên lớp. So in this case, your child should look at the letter and be able to say all those sounds. So s, h, k, r, a, t, n, o, p. Vì thế các bé có thể tự phát âm, nhìn vào từng vần và có thể tự phát âm được. Okay, so now that they know the sounds, we've got our green words.
which use the speed sounds, which we've just looked at, to make words that your child will be able to decode. So in this situation, we've got can, so they would look at that. They might say can straight away because they would have seen that a few times, or they will use Fred talk and say k, a, can. Ở hàng dưới các anh chị cũng có thể nhìn thấy đây là những từ xanh. Những từ xanh này được ghép lại bởi các âm vần mà các bé đã được học. Có thể bé nhìn vào, có thể đọc trơn, hoặc có những bé có thể cần dùng kiến thức âm vần của mình để đánh vần. And in English, we have our red words, which are those words that are not phonetically decodable. So your child cannot use Fred talk to help them with this. They just have to learn these, and the teacher would have taught them, for this example, I. Ở hàng thứ ba, các anh chị có thể thấy đây là từ đỏ. Ở trong tiếng Anh thì có từ đỏ. Nếu anh chị có tham gia các buổi cà phê sáng thì có thể biết đây là những cái từ mà các bé không thể dùng kiến thức âm vần để mà có thể đánh vần được, mà sẽ nhớ, và điều này các bé đã được học ở trên lớp ạ. So these activities, the speed sounds, the green words and the red words, are kind of the warm up to doing the reading. Phần từ xanh và từ đỏ mà chúng tôi vừa trình bày đó là phần khởi động trong bài dictate, hay còn gọi là bài luyện đọc. So once they've done that, they're then ready to read this very short few sentences. Sau phần khởi động thì các bé có thể là đã sẵn sàng để đọc những cái câu hoặc là những cái cụm từ ngắn. And it's perfectly okay if they are still using Fred talk for all of the words. That is the skill that they've been taught to to decode the words they don't know. Ở giai đoạn này, nếu như các bé vẫn còn đánh vần các từ ở trên câu để đọc thì điều này hoàn toàn bình thường ạ. And then finally at the bottom you've got a question there. So in this example it says, where do you think the person is playing? Hopefully your child would be able to answer that, but if they don't, then don't worry. That's not that important at this stage. It's more about them reading. Ở phần cuối cùng thì chúng tôi cũng có một câu hỏi dành cho phần bài đọc ở phía trên. Nếu như các bé vẫn không trả lời được câu hỏi thì điều này vẫn là bình thường, bởi vì quan trọng là kỹ năng mà các bé có thể đọc được, ghép vần và đánh vần và đọc. Okay, so that's what they would be doing while they're learning set 1 sounds. Once they move on to set 2 sounds, they start using the phonics books. Phần chúng tôi vừa trình bày đó là những phần bài mà các bé học trong set 1. Sau khi học xong set 1, các bé sẽ chuyển qua phần đọc sách. So we're going to just walk you through how to use these phonics books at home. Bây giờ chúng tôi sẽ đi qua các bước hướng dẫn các bé đọc một cái câu chuyện bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt ở nhà. And where we're lucky at BVIS is that we've got them in both English and Vietnamese, and they are set up in the same way. Hiện tại ở trường BVIS chúng tôi thì có hệ thống truyện song ngữ tiếng Anh và tiếng Việt giống nhau. Okay, so obviously the first thing you have is your front cover. You might take this opportunity with your child to ask some questions about it. The questions can be in English or Vietnamese. You can ask them, for example, this front cover, what are they doing? Why do you think they're doing it? And just also practice those sounds at the bottom. So a, e, o, under the title. Ở phần trang bìa thì các anh chị có thể dành thời gian trao đổi với các bé về nội dung của trang bìa này. Có thể dùng những câu hỏi thảo luận là con có thể nhìn thấy ai trong bức tranh, họ đang làm gì và tại sao. Sau đó các bé có thể luyện đọc các cái vần ở cái hàng cuối cùng, gần cuối, ở phía giữa, các cái nguyên âm. So just like with the ditties, we have the warm-up exercises. We have this in the books as well. So we've got a glossary to help you with some of those terms. We've got the Fred talk, which we talked about. Grapheme, which is the name of a letter, but we don't really use that. Green words, red words, all those things that we've kind of talked about in the last 3 weeks.
Trang tiếp theo trong quyển sách thì các anh chị có thể nhìn thấy đây là phần giải thích các phần thuật ngữ được sử dụng trong truyện. Nếu anh chị có tham gia các buổi cà phê sáng thì chúng tôi cũng có nhắc qua một số thuật ngữ này. Okay, so then we've got our first warm-up activity, which is the speed sounds. So your child should be able to read all of these sounds and recognize that the sounds in the column make the same sound. Ở trang tiếp theo các anh chị có thể nhìn thấy đây là bảng âm vần. Đối với bảng âm vần này thì các bé sẽ có thể tự tin và đọc được ở nhà, và bé cũng có thể nhận ra là những con chữ được viết cùng một cột là phát âm giống nhau nhưng viết khác nhau. So this is the page with the consonants, and then we have the vowels. Trang tiếp theo thì chúng tôi có phần nguyên âm. And hopefully your child will be able to read some of those words under the vowels just to support them a bit more in learning that sound. Ở phần nguyên âm thì phía dưới có những cái từ có dùng nguyên âm đó, thì hy vọng là con em các anh chị cũng có thể đọc được những từ này. Then we move on to our next warming up activity, which are our green words. So these are the decodable words where they can use Fred talk to break the word down to help them to read it. Sau đó thì các em sẽ di chuyển qua phần đọc từ xanh. Những từ xanh này thì các bé hoàn toàn có thể là đánh vần và đọc được. So all of these words are present in this story. Tất cả những từ này đều nằm trong cái thì hiện tại. And then we go on to our red words. Again, in English, these are the words that are not decodable. We cannot use Fred talk in order to read them. We just have to memorize them. Phần tiếp theo các anh chị nhìn thấy trên màn hình đó là phần từ đỏ. Thì như chúng tôi đã nói, từ đỏ là những từ mà không thể đánh vần được. Okay, so that's the warm-up activities. We then move on to the story. The introduction, the teacher would have done this with your child for about 3 of the lessons during the week. So you do not need to worry about the introduction, but of course, if you feel confident to read that, please do and discuss it with your child first. Sau phần khởi động thì chúng tôi sẽ chuyển qua phần giới thiệu câu chuyện. Phần này thì các bé đã được nghe thầy cô giới thiệu khoảng 3 lần ở trên lớp. Nếu anh chị muốn thực hiện hoạt động này với con em của mình thì mình cũng có thể làm, hoặc là mình cũng có thể lựa chọn là bỏ qua. So when we read with the children, we encourage them to read by themselves and with a friend. We would encourage them to have a lollipop stick or a pencil, something to point at each individual word. Chúng tôi khuyến khích các bé tự đọc. Đôi khi các bé cùng đọc với người bạn của mình, và chúng tôi sẽ có một cái que để các bé có thể là cùng ngồi với bạn của mình và chỉ vào những cái từ ở trên cái truyện và các bé cùng đọc với nhau. And like I said before, we want the children to enjoy the reading. So if they are struggling a lot, then please just give them a little help. Như chúng tôi đã nói thì chúng tôi muốn là cái việc đọc sách này là một cái niềm vui đối với bé, cho nên là nếu như các bé gặp khó khăn thì các quý phụ huynh vui lòng là giúp các bé ạ. So the stories are quite short. As we go through, you can see this is a green book, so this is one of the first books they would do after ditties. Not much to read, but they should be able to decode all of these words by themselves. Đây là truyện nằm trong những cái bộ truyện đầu tiên, cho nên khá là đơn giản và có ít từ. Thì trong cái câu chuyện này thì các bé có thể đánh vần và đọc được hết những từ có trong câu chuyện. Most of the stories are a little bit funny. Obviously, again, going back to that enjoyment of reading, we want the children to have a little bit of a laugh while they are reading. Đa số các câu chuyện thì chúng tôi hướng đến đó là những câu chuyện có mang tính chất là vui nhộn để giúp các bé vừa đọc vừa tìm thấy được những niềm vui. Okay, so then when we finish the story, there are some questions at the end. Again, the teacher would have done these questions in class with your child, so you don't need to worry about doing these, but if you feel confident to, then we do encourage you to look at these questions and find the answer with your child. Phần cuối cùng là phần câu hỏi về câu chuyện. Thì phần này các bé cũng đã được thực hành với giáo viên ở trên lớp. Nếu quý phụ huynh muốn thực hiện hoạt động này với con em của mình,
thì mình cũng có thể làm, hoặc nếu như mình muốn bỏ qua thì cũng được ạ. So there are two types of questions. We've got the fastest finger question, which means they can go to that page and find the answer written down very clearly, whereas the have a think question, questions where they need to read it and what we call read in between the lines. Có hai dạng câu hỏi các anh chị có thể nhìn thấy trên màn hình, đó là dạng câu hỏi tìm thông tin nhanh, các bé có thể lật lại cái trang trên màn hình, trên người ta có ghi trên giấy thì các bé có thể tìm được thông tin trả lời ngay. Và có một dạng câu hỏi là cần cái sự suy luận, các bé phải đọc tìm thông tin và dùng cái khả năng suy luận của mình để trả lời câu hỏi. Obviously, as they learn to read and they're getting more confident with their phonics, we want them to become better at their comprehension of reading as well. So that's why we have these questions, just to slowly build up their confidence of answering the question. Khi các bé đã có khả năng đọc âm vần được tốt thì chúng tôi cũng muốn tập trung phát triển kỹ năng về đọc hiểu của các bé, cho nên những câu hỏi này nhằm mục đích là giúp các bé đọc hiểu được tốt hơn. And then finally, we have our Speedy green words. Again, these are decodable words. They should be able to use Fredtalk, or if they're very confident, they can read them very fast. You can play games with them, such as slap the sound, or like giving them a timer and see if they can read them faster each day. Various games if you want to. Ở trang từ xanh đọc nhanh thì các anh chị có thể cho bé đọc, hoặc mình có thể chơi một số trò chơi với bé. Ví dụ mình đọc từ đó rồi kêu bé chỉ vào cái từ mình vừa đọc, hoặc là các bé có thể chơi những cái trò chơi giống như là các anh chị sẽ dùng cái timer, cái dùng thời gian đó, để mà mình có thể là cho các bé là đọc trong một cái thời gian nào đó nhanh. So we do encourage, so that's the end of the reading the books. So we do encourage children to read 3 or 4 times a week these books at home, yeah. Về việc đọc sách thì chúng tôi muốn khuyến khích các bé là đọc ít nhất 3 đến 4 lần khi gửi về nhà. If you manage to pick one of these sound charts, speed sound charts up from us in the previous 2 weeks, they're very helpful in supporting your child with the sounds. If you haven't, please just contact your class teacher and they can send one home in your child's bag. Nếu các anh chị có tham gia buổi cà phê sáng ở 2 lần trước thì hy vọng là các anh chị đã có thể nhận được 2 bản âm vần tiếng Anh và tiếng Việt. Nếu các anh chị vẫn chưa nhận được 2 bản này, vui lòng liên hệ với giáo viên lớp thì chúng tôi sẽ gửi về nhà những bản âm vần này để các anh chị có thể sử dụng giúp bé học âm vần ở nhà. Okay, so we've reached the end of how you can support your child at home with the ditties and the books. We hope you've enjoyed this webinar. If you do have any further questions, please direct them either at myself or Ms. Ha or your child's class teacher. Chúng tôi vừa trình bày xong phần bài đọc và sách tập đọc. Chúng tôi hy vọng là các anh chị đã có tìm thấy được những thông tin thú vị để giúp các bé đọc sách cũng như bài đọc ở nhà được tốt hơn. Nếu các anh chị có những câu hỏi về buổi cà phê ngày hôm nay thì các anh chị có thể vui lòng liên lạc với thầy Ben hoặc với tôi để có thể trả lời các thắc mắc của anh chị ạ. Thank you for joining us. Cảm ơn các anh chị đã tham gia buổi cà phê trực tuyến ngày hôm nay ạ.